Hello, xin chào tất cả mọi người, lại là Snowball đây. Và sắp tới ngày mùng 8 tháng 3 rồi, cũng chính là ngày mà chúng ta gửi lời tri ân đến những người phụ nữ xung quanh mình. Và nhân dịp đặc biệt này thì mình muốn gửi tới các bạn hướng dẫn cách làm video ngày mùng 8 tháng 3 cực kỳ ý nghĩa và đơn giản, hoàn toàn miễn phí để các bạn có thể gửi tặng tới người mẹ, người cô và những người bạn nữ xung quanh mình nhé. Trước khi vào phần hướng dẫn cách làm, nếu như các bạn thích video này hãy cho mình một like và một subscribe nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bước đầu tiên mà các bạn cần làm đó chính là click vào một video chỉ dẫn của Canva. Sau khi mà giao diện video đã được mở lên thì mình sẽ thay đổi màu sắc của phần nền. Vì là làm video chủ đề ngày mùng 8 tháng 3 cho nên là mình sẽ để cái màu chủ đạo là màu hồng nha mọi người. Bước vào slide thứ nhất, để trang trí thì mình sẽ vào mục thành phần, gõ cụm từ Cloud Icon. Thì đến đây các bạn có thể thấy là có rất nhiều hình minh họa khác nhau, nhưng có nhiều trong số chúng là của Canva Edu hoặc là của Canva Pro. Thì nếu mà các bạn sử dụng tài khoản Canva thường thì mình nhấn vào cái biểu tượng filter ở đây. Trong mục này thì mình sẽ kéo xuống phần cuối cùng, chọn miễn phí ở mục giá. Điều này sẽ giúp cho mình khi mà tìm kiếm các cụm từ thì đều được sử dụng các thành phần miễn phí. Và mình sẽ lựa chọn hai đám mây để mình có thể đặt sang hai bên như thế này. Đối với những hình mà có những ô màu ở phía góc bên trái màn hình như thế này thì các bạn có thể thay đổi màu sắc tùy theo ý thích của mình nhé. Tiếp theo cũng ở trong mục thành phần luôn thì mình sẽ chọn một hình tròn như thế này. Sau đó thì mình sẽ điều chỉnh sao cho nó thành hình ellipse để mình có thể là chèn thêm chữ cho phần tiêu đề của mình. Trong quá trình điều chỉnh thì mình có thể sử dụng Ctrl dấu ngoặc vuông để đưa hình ra phía đằng sau. Và đối với slide đầu này thì mình sẽ chèn thêm một cái khung và sau đó chèn thêm video vào. Vậy nên trong mục thành phần thì mình sẽ chọn khung. Các bạn có thể lựa chọn những cái kiểu khung nào các bạn thích. Thì đối với cái kiểu thiết kế này mình sẽ chọn cái khung nào mà có phần bo đầu ở dưới như thế này. Trong mục nội dung này thì các bạn có thể tải sẵn những video về gia đình, về người thân của bạn để có thể chèn vào nhé. Đối với mình thì mình sẽ chọn một video mà mình đã tải sẵn ở một trang web nào đó. Và để trang trí những cái hình xung quanh thì mình sẽ chọn cụm từ khóa là Heart Balloon, tức là những cái quả bóng bay có hình trái tim như thế này. Và lưu ý là mình sẽ vẫn giữ nguyên bộ lọc là với mức giá miễn phí để mình khỏi phải sử dụng những cái thành phần Pro nha. Và đối với slide đầu này thì mình muốn tạo phần bóng cho phần mây. Nhưng mà đối với Canva thì những cái hình trong thành phần thì sẽ không chỉnh bóng được. Vậy nên mình sẽ làm một thủ thuật, đó chính là copy cái phần mây sang một trang mới. Đối với phần mây này thì mình sẽ lựa chọn điều chỉnh màu sắc thành màu đen hết. Và sau đó thì mình sẽ lựa chọn tải xuống với định dạng PNG. Và nếu như bạn nào sử dụng Canva Pro thì mình sẽ chỉ cần nhấp vào tải xuống với nền trong suốt. Còn nếu như bạn nào sử dụng Canva thường thì các bạn có thể tham khảo video ở đây của mình đã hướng dẫn là cách làm sao để có thể tách nền miễn phí mà không cần sử dụng Canva Pro nhé. Và sau khi tải được hình ảnh với cái định dạng là không có nền thì mình sẽ đưa vào trong Canva. Và các bạn có thể thấy là cái đám mây màu đen của chúng ta đã bị tách nền. Và ở trong mục chỉnh sửa hình ảnh thì mình sẽ chỉ cần điều chỉnh độ mờ là khoảng từ 30 cho đến 40. Và độ trong suốt thì mình sẽ để khoảng 60 hoặc là 50 nha. Và sau khi chỉnh xong rồi thì mình sẽ đưa đằng sau cái đám mây để có thể tạo hiệu ứng đổ bóng cho nó. Và nếu như các bạn muốn trang trí thêm thì mình có thể thêm một số cụm từ khóa khác như là confetti, tức là những cái lấp lánh mà bay bay như thế này.
Và vì là thành phần nó không phủ kín hết được cả cái khung hình cho nên là mình sẽ sao chép và sau đó ghép lại hai cái phần thành phần này với nhau. Để điều chỉnh hiệu ứng động thì các bạn sẽ nhấp vào cái phần slide ở phía dưới như thế này. Sau đó chọn một hiệu ứng bất kỳ. Đối với phần video mình làm thì mình sẽ chọn hiệu ứng nở ra. Đối với phần kiểu chữ thì các bạn có thể lựa chọn bất kỳ kiểu chữ nào các bạn thích, miễn sao là chúng ta có thể viết được bằng dấu tiếng Việt mà không sợ bị lỗi. Và để làm được điều này mà không cần phải dò từng kiểu chữ một thì trong mục tìm kiếm kiểu chữ các bạn chỉ cần gõ chữ Việt Nam thì lập tức Canva sẽ xuất hiện tất cả những cái kiểu chữ mà chúng ta có thể viết dấu tiếng Việt được. Ví dụ ở đây thì mình sẽ chọn kiểu chữ Dancing Script, là cái kiểu chữ viết nghiêng khá là nhẹ nhàng như thế này. Đối với phần số thì mình sẽ chọn kiểu chữ nào nó đậm hơn một chút, cho nên mình sẽ chọn kiểu Maven Bold Pro. Lưu ý là đối với các kiểu chữ thì các bạn có thể lựa chọn hiệu ứng chuyển động khác. Ví dụ như là mình sẽ chọn hiệu ứng chuyển động nâng lên như thế này để tạo ra điểm nhấn. Tiếp theo, đối với slide thứ hai thì đối với slide này có cấu trúc khá giống với slide đầu tiên, cho nên mình sẽ chỉ cần nhấn vào slide thứ nhất và sau đó nhấn Ctrl D để sao chép. Mình sẽ xóa hết tất cả những cái thành phần cũ đi và chỉ để lại phần mây và phần trái tim thôi. Ở slide này thì mình sẽ chèn một hình trái tim khá là lớn để mình có thể viết cái lời chúc lên đó. Và để trang trí thêm cho cái phần khung hình của chúng ta đừng có bị trống quá thì mình sẽ sử dụng cụm từ là dove, tức là những cái con chim bồ câu để có thể trang trí. Và mình vẫn đang sử dụng tất cả những cái thành phần là Canva thường cho nên các bạn cứ yên tâm nha. Sau một hồi ngẫm nghĩ thì mình đã nghĩ ra được một cái câu chúc như thế này. Và đối với kiểu hình này thì các bạn nên chọn những câu chúc nào nó ngắn gọn và dễ hiểu nhất nha. Và để trang trí thêm thì các bạn có thể ghép ảnh của mình, của bạn bè hoặc của người thân để có thể tạo ra cái điểm nhấn cho phần thiết kế nha. Và đối với hình này thì mình sẽ sử dụng công cụ tách nền để tách ra. Và nếu như các bạn đang sử dụng Canva thường và không có cái phần tách nền này thì các bạn có thể xem cái video mà mình đã để ở trên này. Thì mình đã hướng dẫn khá là chi tiết và đầy đủ cách để có thể tách nền miễn phí nha. Và sau đó mình sẽ vào phần tạo bóng, chọn một cái kiểu phát sáng, điều chỉnh thông số cho phù hợp. Và nhất là mình sẽ để cái phần viền màu trắng để tạo ra một cái lớp viền xung quanh. Tương tự như hai đám mây kia, nếu như mà chúng ta muốn tạo bóng thì đối với cái hình này mình chỉ cần là vào mục shadow và sau đó là chọn độ bóng là được. Và sau mỗi lần thiết kế thì các bạn nhớ nhấn vào nút áp dụng để hình của mình không bị lỗi nha. Cũng tương tự như trang đầu tiên thì mình sẽ vào mục hiệu ứng và chọn một hiệu ứng chuyển động bất kỳ. Sang đến slide thứ 3 và ở slide này thì mình sẽ làm khá là đơn giản thôi, bởi vì mình chỉ cần cho hiện lên một cái câu chữ để mình có thể là dẫn vào được cái phần chính của video. Để trang trí slide này thì các bạn vào mục thành phần, chọn cụm từ khóa là Rose. Lưu ý là chúng ta vẫn để thành phần bộ lọc là miễn phí nha. Và mình sẽ sử dụng tất cả những cái bông hoa hồng mà mình có thể kiếm được và sau đó là mình sẽ rải ra khắp khung hình. Như vậy thì mình sẽ tạo ra được phần nền có những bông hoa chuyển động trôi đi. Trong mục hiệu ứng chuyển động thì các bạn sẽ chọn phần trôi. Và nếu như các bạn đang sử dụng Canva thường thì mình có thể chọn một cái hiệu ứng khác để thay thế. Hoặc là nếu các bạn muốn sử dụng Canva Edu và Canva Pro với mức giá ưu đãi thì các bạn có thể liên hệ với mình theo địa chỉ Facebook mình đã để ở dưới phần mô tả nha. Trong mục thành phần thì mình sẽ gõ cụm từ banner để chọn một cái hình để mình có thể ghi chữ lên.
Và tiếp theo mình sẽ chèn chữ lên cái phần banner này và mình vẫn sử dụng kiểu chữ Dancing Script. Và đối với slide thứ tư cũng là cái slide nội dung chính của video. Và đối với trang này thì mình sẽ viết những cái cảm nhận cũng như là chèn thêm hình ảnh của người mẹ của mình. Vì slide này hơi đặc biệt một chút cho nên mình sẽ chọn kiểu nền khác. Trong mục nền của Canva thì các bạn gõ cụm từ khóa là pink. Thì mình sẽ có khá là nhiều cái phần hình nền dễ thương như thế này. Sau khi mà chọn được phần hình nền xong thì mình sẽ chèn phần tiêu đề. Và đối với phần slide này thì mình sẽ chọn kiểu chữ nào nó đậm hơn một chút. Và để làm nổi bật cái chữ này hơn thì các bạn có thể vào mục hiệu ứng và sau đó có thể là chọn hiệu ứng bóng hoặc là nổi nha. Bước tiếp theo để tạo ra sự hài hòa cho thiết kế thì mình sẽ lựa chọn kiểu chữ nào nó mềm mại hơn một chút. Thì tên kiểu chữ này mình có để ở trên màn hình, các bạn có thể tham khảo nha. Mình thấy kiểu chữ này hơi bị xinh khi mà cho lên khung hình luôn. Tuy nhiên có một điểm trừ là chữ này không viết được tiếng Việt. Khi mà mình gõ dấu ra thì nó sẽ bị lỗi như thế này. Và để khắc phục cái lỗi như trên thì mình sẽ chọn thủ thuật, đó chính là tự tạo dấu tiếng Việt. Và sau đó là ghép vào phần chữ mà mình đã gõ sẵn. Ví dụ như dấu của chữ đờ thì mình sẽ gõ cái thanh ngang và sau đó ghép vào cái phần chữ giờ. Đối với dấu nặng thì mình sẽ chỉ cần sử dụng dấu chấm. Hoặc là đối với dấu ớ thì mình sẽ gõ phím Shift 6 để có thể tạo ra được cái phần mũ như thế này nha. Và đối với những slide này thì mình có thể trang trí thêm vài hình bông hoa. Vậy nên trong mục thành phần thì mình sẽ gõ cụm từ Isolated Cutout PNG Flower. Khi mà mình gõ cụm từ này thì Canva sẽ cho mình tất cả những cái hình bông hoa thật mà đã được tách nền sẵn và đổ bóng. Thì các bạn có thể lựa chọn trực tiếp ở trong phần Canva này luôn, hoặc là các bạn có thể tham khảo video ở đây thì mình đã giới thiệu cách làm sao để có thể lấy hình đẹp mà không cần sử dụng Canva Pro nha. Và bước tiếp theo thì mình sẽ vào mục thành phần và sau đó gõ cụm từ khóa là khung để chọn một cái khung phù hợp mà mình có thể chèn ảnh vào đó. Các bạn có thể chèn ảnh mẹ, chị hoặc là gì của mình vào trong phần khung này. Và mình thì đây là video hướng dẫn cho nên mình sẽ chọn một cái hình minh họa thôi nha. Và nếu các bạn muốn là cái hình của mình có cái tông màu hợp với phần nền thì các bạn có thể vào Photogenic và sau đó chọn phần filter phù hợp. Cuối cùng là các bạn vào phần chuyển động và sau đó chọn hiệu ứng bất kỳ. Với cách làm tương tự của slide 4 thì ở slide 5 và slide 6 thì mình đã tạo ra được hai cái tấm hình khác với hai lời chúc khác nhau như thế này. Nếu như các bạn ngựa và muốn trang trí thêm thì các bạn có thể sử dụng cụm từ khóa Sparkle ở trong một thành phần. Thì mình sẽ có thể là lựa chọn cái phần filter là hiệu ứng chuyển động. Khi đó thì Canva sẽ xuất hiện khá là nhiều cái hình lấp lánh mà có chuyển động như thế này thì các bạn có thể lựa chọn để trang trí thêm nhé. Sang đến slide thứ 8 thì đối với slide này cấu trúc cũng khá là giống với slide đầu tiên. Cho nên là mình sẽ nhấn Ctrl D để sao chép cái slide thứ hai này ra và sau đó là đem xuống phần cuối. Trong mục thành phần thì mình sẽ chọn những cái khung mà có hình dạng là chữ cái. Các bạn có thể lựa chọn bất kỳ cụm từ nào các bạn thích. Ví dụ như là mẹ yêu, cô yêu, dì yêu, hoặc là em yêu. Và để chèn phần video vào chữ thì các bạn có thể vào mục video của Canva. Và lưu ý là đa số những cái video ở đây đều là thành phần Pro. Cho nên nếu các bạn muốn tải video đẹp mà miễn phí thì các bạn có thể là truy cập vào trang web Pexels ở đây. Và chỉ cần một cụm từ khóa ví dụ như là glitters thì các bạn có thể tìm được khá nhiều cái video lấp lánh như thế này.
Và ở trong Canva thì mình sẽ lựa chọn một cái video mà có cái phần phát sáng màu đỏ để có thể làm nổi bật cái phần chữ của mình hơn. Việc các bạn cần làm là chỉ cần thả tất cả video vào phần chữ. Và sau đó khi mà mình thả xong rồi thì mình có thể là nhấn đúc chuột vào phần chữ, sau đó kéo to ra và điều chỉnh sao cho cái phần khung hình nó không bị trùng với tất cả những chữ còn lại là được. Tiếp theo, để tạo phần viền cho chữ thì các bạn sẽ chọn một phần văn bản bất kỳ. Đã thay đổi kiểu chữ sao cho mà nó có cái phần viền trùng với cái phần khung mà mình đã chọn. Và sau đó vào mục hiệu ứng chọn rỗng, điều chỉnh độ dày của viền. Và đối với phần kiểu chữ Maven Bold Pro mà mình đã chọn thì sẽ có một số chữ cái nó không có được trùng lắm. Thì các bạn có thể là tùy chỉnh bằng cách là chọn kiểu chữ khác. Và đến với slide thứ 9 cũng là slide cuối cùng của phần video. Thì đối với slide này mình làm khá là đơn giản. Các bạn chỉ cần vào mục video của Canva, chọn cụm từ khóa là Valentine, Love hoặc là Pink thì các bạn có thể tìm được những cái hình nền mà có trái tim như thế này. Và nếu như các bạn không sử dụng Canva Pro thì giống như lúc nãy các bạn có thể truy cập vào trang web Pexels mà mình đã giới thiệu. Và sau đó mình sẽ tải video miễn phí và up lại ở trên Canva. Sau khi mà chèn hình vào khung thì các bạn có thể lựa chọn một cái kiểu tiêu đề để kết thúc phần video. Đối với phần kiểu chữ ở trang cuối thì mình sẽ chọn Daydream. Và sau khi mà xong phần video rồi thì các bạn có thể vào thư viện âm nhạc của Canva và sau đó chọn một bản nhạc bất kỳ. Tương tự như với mục thành phần thì các bạn cũng có thể điều chỉnh bộ lọc sao cho chúng ta có thể tìm được những bản nhạc free nhé. Cuối cùng khi mà muốn xem lại video thì các bạn chỉ cần nhấn vào nút ở đây là mình đã có thể là xem lại toàn bộ quá trình của mình làm rồi. Và để tải về thì các bạn sẽ nhấn vào nút ở đây, sau đó tải xuống định dạng video MP4. Vậy là chúng ta đã xong, quá là đơn giản đúng không nào? Chúc các bạn thành công nhé! Vậy là video của mình đến đây đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu như các bạn thấy hay, hãy cho mình một like và một subscribe nha. Còn nếu mà bạn muốn sử dụng Canva Education với mức giá siêu rẻ thì các bạn có thể liên hệ với mình ở phần địa chỉ Facebook và mình đã để ở dưới phần mô tả nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của Snowball nha. Bye bye mọi người!